Và thứ ba thì chúng ta sẽ tiến hành đặt câu hỏi, thảo luận. Và cái thứ tư thì chúng ta sẽ phỏng vấn để có thể là nói về những cái chương trình học bổng sẽ được cấp trong quá trình các bạn học tập tại trường đại học. Và cuối cùng là kết thúc buổi phỏng vấn và kết thúc buổi hội thảo ngày hôm nay. Như vậy, lời đầu tiên tôi xin trân trọng giới thiệu cô Barry Marston sẽ có đôi lời phát biểu về hệ thống giáo dục nước Mỹ nói chung và chương trình đào tạo ở bang California, đặc biệt là ở trường đại học này nói chung. To continue, I would like Ms. Marston to have some general information about the education system in the U.S. in general and about the university in particular. Yes, please. Thank you very much for coming today. In the U.S., higher education is divided into two-year schools, community colleges, and four-year schools. Như vậy thì hệ thống nước Mỹ sẽ làm ba cấp là cấp tiểu học, trung học và cấp tiểu học và cấp trung học và giáo dục cấp 3. Và hệ thống giáo dục của Mỹ là ở cấp đại học thì chia làm 4 năm. And there are many vocational and technical schools, but I'm going to focus today on more higher education in the academic bachelor degree and master's degree. Rồi, ngoài ra thì có nhiều chương trình là đào tạo nghề nữa, nhưng mà hôm nay tôi sẽ đề cập đến chương trình học thuật là chương trình tiếng Anh cùng với chương trình đào tạo là giáo dục đại học và bậc cao học. I think what makes education in the United States different is, first of all, the fact that there's a lot of student-professor interaction and soft skills, cognitive thinking, logical process, and expecting the student to reply and communicate a lot. Và đặc biệt là cái chương trình đào tạo ở Mỹ, hệ thống giáo dục của Mỹ là rất khác biệt so với các hệ thống giáo dục khác về cái kỹ năng đào tạo, kỹ năng nghề cũng như là cái kỹ năng sống của học sinh, và đặc biệt là cái mối quan hệ giữa học sinh, sinh viên quốc tế ở đây là rất là gắn bó với nhau. Also, in the U.S., there are no exit requirements or exams from high school, I should say. And so a student can choose any university in the country they wish to study at. Và đặc biệt thì cái chương trình học thuật ở quốc gia này là một chương trình rất là đặc biệt, thì đó là lý do mà tất cả các sinh viên quốc tế đều muốn theo học ở trường đại học này. They have to meet the university admission requirements, but once they enter the university, especially as freshmen from high school, also one of the differences in the U.S. is that they can change their major in their first year. They're not locked into one particular major. Và đối với các chương trình cử nhân thì đối với sinh viên năm thứ nhất thì các bạn sẽ phải đáp ứng được yêu cầu đầu vào, đó là điểm tiếng Anh và điểm GPA. Thì đối với sinh viên năm nhất thì các bạn có thể chuyển các ngành học qua các ngành học khác. In the U.S., the bachelor's degree is typically 4 years of study. Đối với chương trình bậc cử nhân ở Mỹ thì thông thường kéo dài trong 4 năm học. And the first year or year and a half are general studies that every student takes to give them a broad understanding of many different fields and majors, and then they specialize in their last 2 years of study. Đối với chương trình bậc đại học thì năm đầu tiên thì các bạn học sinh sẽ được học các chương trình đại cương, những các khái niệm tổng quát, còn đối với 3 năm còn lại các bạn sẽ đi sâu về chuyên ngành của mình. Sometimes students begin at one university and complete a year or two and then transfer to another university. Có nhiều học sinh thì có thể đến học ngay chương trình đại học vào năm thứ 2 và có thể là chuyển đổi cái ngành học của mình. Some students from Vietnam come to the U.S. and start at a community college, a 2-year college, and then transfer to the 4-year college. Đối với các sinh viên, đặc biệt là sinh viên Việt Nam thì có thể đến Mỹ để bắt đầu cái chương trình là cao đẳng cộng đồng. Sau 2 năm đó thì các bạn sẽ chuyển lên chương trình cử nhân và các bạn sẽ học 2 năm nữa để hoàn tất để lấy bằng cử nhân và bằng bachelor.
I think for a student thinking about coming to the U.S., they should think about the major they want and whether or not they think that major is strong at the university they are looking at. Also location, because there's East Coast, West Coast, South, North, different, each different. Đối với các bạn sinh viên, đối với các bạn sinh viên quốc tế đến đây thì điều đầu tiên các bạn sẽ xem xét là gì? Các bạn sẽ xem xét là ngành học của ngành học này có kết hợp với bản thân mình hay không, rồi địa điểm học tập, tại vì tất cả các bang ở Mỹ thì có điều kiện khí hậu và các tình hình, các hệ thống giáo dục thì cũng tương đối khác nhau, nên là các bạn sẽ xem xét đến những cái yếu tố về ngành học cũng như là nơi ở khi các bạn mà đến Mỹ học tập. Also, for example, if a student is very interested in performing arts, dancing, they probably should be in New York or Los Angeles because those are the centers of the country for performing arts. Đặc biệt thì đối với những bạn mà yêu thích nghệ thuật hay là khiêu vũ thì các bạn hãy đến với New York, tại vì đây là thiên đường của nghệ thuật. Ở đây có rất là nhiều hoạt động hấp dẫn cũng như các môn nghệ thuật được quần chúng yêu thích. In California, higher education is like a pyramid.